Và chúng ta có nghe thầy viết một cái quyển sách là Khi Hồng Hạc Bay Về. Cái quyển sách nói về cái điều linh thiêng đó là gì? Những cái vùng đất gọi là đất Phật đó thì là khi mà các cái vị cao tăng đến thì có cái chim hồng hạc bay về ở. Và ở Việt Nam cũng có một cái chỗ như thế, đó là chính là cái chùa chim này. Nơi đây cũng gắn liền với cái sự tích là hồng hạc bay về. Thì lúc đó đó là có một cặp hồng hạc là từ ở phương xa nó bay về đây, mà mỗi lần khi mà thầy cũng là tụng niệm á, là hai con chim á là nó đi về, rồi kéo theo đó là một cái chim ở cái khu mà ở Cù Lao Viên có khu láng Việt á, chim mới về để ở rất đông. Chào cả nhà, thì hiện tại Quang đang có mặt tại miền Tây. Thì như chúng ta đã biết á, miền Tây xuất hiện rất là nhiều gốc đạo như ông đậu dừa nè, ông đậu nằm nè. Thì hôm nay đến Cù Lao Viên thì Quang muốn giới thiệu thêm một đạo nữa, người ta thường gọi là ông đậu chim. Thực hư ra sao thì hãy cùng Quang trải nghiệm cũng như là diễn cảnh ngôi chùa để chúng ta biết được là ở Cù Lao Viên, ở An Giang còn thêm một cái đạo nữa, đó là ông đạo chim. Hãy theo chân Quang nhé. Đây là cái vườn tượng được cho là xếp kỷ lục tại ngôi chùa này luôn. Thì chúng ta sẽ lên gặp nhà sử học Nguyễn Thanh Thuận để biết về những cái kiến trúc cũng như là những cái lịch sử tại ngôi chùa này. Ok. Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu một người bạn của Quang mà đi với Quang rất là nhiều cuộc hành trình, đó chính là nhà sử học Nguyễn Thanh Thuận. Anh, bây giờ anh em mà đã tới một địa điểm mới nữa thì anh giới thiệu giùm em đi cho mọi người biết thêm. Thì trước đây thì chúng ta đã từng đi đến khám phá những cái ngôi chùa của gọi là chùa Đậu Nằm. Và chúng ta đã biết được là ông Đậu Nằm là như thế nào rồi. Và cái điểm đến hôm nay chính là một cái di tích cũng liên quan đến ông Đậu Nằm nữa, đó là chùa Phước Thành Cổ Tự. Thì cái chùa này tên dân gian còn gọi là chùa Chim. Thì ngôi chùa này chính là cái nơi mà ông Đậu Nằm đã xuất gia tại ngôi chùa này. Và một cái điểm đặc biệt nữa đó là các bạn đã từng xem và biết về Hòa Thượng Thích Huyền Diệu chứ. Và ông là cái người mà xây nên một cái ngôi chùa Việt Nam Quốc Tự ở Ấn Độ, tại nơi Bồ Đề Đạo Tràng. Và chúng ta có nghe thầy viết một cái quyển sách là Khi Hồng Hạc Bay Về. Cái quyển sách nói về cái điều linh thiêng đó là gì? Những cái vùng đất gọi là đất Phật đó thì là khi mà các cái vị cao tăng đến thì có cái chim hồng hạc bay về ở. Và ở Việt Nam cũng có một cái chỗ như thế, đó là chính là cái chùa Chim này. Nơi đây cũng gắn liền với cái sự tích là hồng hạc bay về. Và để tìm hiểu coi là cái sự tích chùa như thế nào thì chúng ta sẽ hỏi sâu thêm những cái vị ở địa phương, những cái vị biết nhiều cái chuyện về cái sự tích ngôi chùa. Và ở đây thì ngôi chùa này cũng là một trong những cái ngôi chùa hiếm hoi được xác lập một số cái kỷ lục. Trong đó có cái kỷ lục Việt Nam, đó là ngôi chùa có tượng Phật và 48 tượng thánh chúng lớn nhất Việt Nam. Và một trong những cái điểm đến tâm linh huyền bí linh thiêng của Phật giáo. Và là một cái nơi mà du lịch tâm linh nổi tiếng ở Việt Nam đã được công nhận. Như vậy thì một tí nữa anh sẽ dẫn em từ cái nơi xác lập kỷ lục đó như thế nào, cũng như là nói về cái nét kiến trúc tại nơi đây. Thì tạm thời bây giờ mình sẽ đi tìm được một vị để kể về câu chuyện đó. Tuy nhiên thì bây giờ mình sẽ tham quan và viễn cảnh ngôi chùa trước, vì ở đây rất là đẹp. Đặc biệt là khi qua đến đây, điều đập vô mắt anh em chúng ta đó chính là cái nét kiến trúc cực kỳ độc đáo. Cái thứ hai đó là cái sự tích nơi đây, giống như anh Thuận mới nãy có chia sẻ đó, đó chính là hồng hạc bay về. Thì đó cũng là một cái thánh địa của Phật giáo tại An Giang. Cho nên là điều này để cho mọi người biết thêm được thông tin rất là quý giá của miền Tây, cũng như là những địa điểm tâm linh vô cùng đặc sắc của Việt Nam chúng ta. Thôi bây giờ anh em mình sẽ viễn cảnh ngôi chùa ha. Ok, qua anh em. Góc này đối với Quang là đẹp nhất nha mọi người. Bây giờ đi qua thêm góc khác nữa. Đi. Góc này là nhìn tượng Phật 39 m nè. Góc này cũng đẹp nha mọi người, cực kỳ đẹp luôn. Đứng ở trên nhìn xuống là chúng ta sẽ nhìn được toàn cảnh tại khu vực tại nơi đây. Ok, đi tiếp. Góc này cũng rất là đẹp nha mọi người, tại vì đứng trên đây thì chúng ta nhìn được cái cảnh phía dưới. Ok, ở đây cũng đẹp luôn,
không nghĩ là ngôi chùa này Quang tìm được nhiều góc đẹp như vậy. Chúng ta có thể đến đây check in nè, rồi chúng ta có thể đến đây để chụp ảnh nè, rồi chúng ta có thể đến đây để check in nè, rồi chúng ta có thể đến đây để chụp ảnh nè, vậy đó. Thì ở đây chúng ta có thể nhìn được toàn cảnh khuôn viên phía dưới. Tuy nhiên thì ngoài cái khuôn viên đẹp, chúng ta còn thấy được rất là nhiều cây kiểng quý nữa. Chúng ta sẽ đi tiếp một góc khác nhé. Ở đây là cái khuôn viên đẹp nhất của ngôi chùa và có một cái vườn cảnh cực kỳ bắt mắt. Thì có một cái thác nước nhẹ nhẹ đây, nghe cái tiếng âm thanh cũng làm cho chúng ta xao xuyến và cảm xúc rất là nhiều khi mà đến ngôi chùa này. Tiếp tục. Hiện tại thì em đang nghĩ là anh em mình đang ở trong một quần thể gọi là ngôi chùa đặc biệt của miền Tây. Tại vì trước nhất á, thì em thấy được cái nét kiến trúc chạm trổ, nhất là công phu nè, tỉ mỉ nè, đặc biệt là cái màu sắc là cái màu vàng chủ đạo. Thì theo anh đánh giá thì cái kiến trúc ở đây như thế nào? Cái kiến trúc này á, là cũng khá là đặc biệt, là pha trộn về cái nét kiến trúc của phương Đông, và trong đó thì là nó có cái hơi hướng gì đó của những cái kiến trúc giữa châu Á, rồi với cái kiến trúc hình vòm của giống như của bên những cái nước mà Hồi giáo vậy, nó cũng có những cái mái vòm vậy. Và điều đặc biệt đó là gì, cái ngôi chùa này đó là xây dựng là không có một cái bản vẽ tổng thể trước ngay từ ban đầu, mà là cái vị trụ trì đó là Hòa thượng Thích Huệ Tài, đó là trưởng ban trị sự giáo hội Phật giáo của tỉnh An Giang. Đó là thầy cứ xây thôi, có tiền nhiêu thì xây nhiêu, xây dần dần mà nó hình thành lên một cái kiến trúc ngôi chùa. Là mình thấy cái không gian này thật ra là cái diện tích nó không quá rộng đâu, nhưng mà cái sự bố trí sắp đặt đó, thì nó rất là hài hòa, và nó tạo nên một cái cảm giác đó là cả một cái khuôn viên là nó có rất là nhiều ngóc ngách để chúng ta có thể khám phá. Và ở đây chúng ta nhìn qua đây chúng ta thấy là cái điểm đặc biệt đó là cái bức tượng Phật A Di Đà. Đây là một cái bức tượng Phật có thể nói là cao nhất của cái vùng Cù Lao Diên này, cao 39 m. Và khi chúng ta đứng ở bên kia sông, ở phía bên huyện Chợ Mới, chúng ta nhìn qua là thấy cái tượng này hiện lên rõ giữa những cái tàn cây xanh. Và cái tượng này đó thì nội cái sâu chuỗi thôi cũng là cả một cái điều đặc biệt, đó là phải làm bên tiệp khắc. Tiệp khắc đem về đây luôn. Đem về luôn. Và toàn bộ là nó là những cái pha lê tự nhiên á, rất là quý. Đó là cái lối trang trí kiến trúc cũng như cái vườn cảnh ở đây là rất là mỹ thuật, cái tính mỹ thuật rất là cao. Đặc biệt là khi em tới đây á, thì hôm nay trời rất là đẹp. Đầu tiên là thấy trời nó đẹp nè, thứ hai là chim hót rất là nhiều. Thì có lẽ là chúng ta khi mà nói về lối kiến trúc xong á, thì chúng ta sẽ gặp được một vị, tức là chú Năm, cũng là dân địa phương ở đây, sẽ chia sẻ anh em mình nhiều hơn về cái sự tích tại sao gọi là Hồng Hạc bay về, tại sao lại có tên là ông Đạo Chim hay còn gọi là chùa chim đó. Cho nên là thật sự hôm nay là một ngày mà Quang với anh Thuận cảm giác là cái cảm xúc rất là nhiều. Tại vì anh em rất là thích những cái lối kiến trúc của chùa chiền nè. Tại sao? Anh em cũng là Phật tử, anh em mình lại thích những cái gì nó đẹp đẽ, chứ không phải là mình sân si để mình tìm những cái nét đẹp, nhưng mà thật sự rất là đẹp. Nó là như vậy. Thì bây giờ thì mình đi vòng vòng qua phía bên đây đi ha. Ok anh, đây. Mọi người biết không, thì Quang đang ngồi kế chú Năm, là người dân địa phương, cũng là người mà gọi là sống lâu đời nhất ở cái khu vực gọi là Cù Lao Diên. Thì thật sự con đến đây á, thì hồi nãy con với chú có gặp là sư trụ trì, nhưng mà để do là có một số cái tình huống gọi là không thể mà chia sẻ lên cộng đồng, cho nên con mong là chú sẽ chia sẻ con về cái sự tích cũng như cái câu chuyện vì sao gọi là chùa chim hay gọi là ông Đạo Chim tại nơi đây. Tại để cho cộng đồng biết được là nếu họ có cái cơ duyên về đến với Cù Lao Diên, đến nơi đây thì họ biết thêm những cái sự tích rất là đặc biệt, gọi là Hồng Hạc bay về. Trước hết là từ cái thầy Đức, thầy Bửu Đức, là cái người khai sáng lập cái chùa này. Khi lúc mà khi còn nhỏ đó, thầy đi tu học là vùng Thất Sơn. Thầy đã đến cái núi Nam Quy. Sau khi thầy tu học á, thầy đến cái núi Nam Quy, ở đó thầy cũng tu học. Khi thầy tu học thì có một cái duyên đối với thầy. Khi mà thầy mỗi cái buổi mà tụng niệm á, thì có cái rất nhiều là chim hồng hạc là nghe cùng với thầy là tiếng kinh tiếng kệ. Nơi mà thầy ở tại núi Nam Quy á, có một cái suối Thanh Tuyền, mà ngày nay á, thì cái chỗ cái di tích này vẫn còn.
đó là cái chùa Thanh Tuyền ở cái núi Nam Quy. Sau thầy ở đây một thời gian, thầy thấy đây là cũng cái khi có cái duyên, thầy muốn đi về ở cái địa phương để mà truyền lại đạo lại cho Phật tử. Thì trong lần mà thầy về ở lại tại nơi đây đó, thì trước hết là thầy ở cách ngay chỗ mà cái chùa hiện nay nè là khoảng 200 mét. Là khi đó thầy ở cái chỗ cái nhà của thầy hội đồng. Nhưng mà thầy Hữu Đức không có muốn có một cái là muốn độc lập, là việc mà thầy ở với cái nhà của hội đồng á, thầy mới lại đến đây. Khi thầy đến đây thì cũng có cái cơ duyên. Khi thầy lại đây thì thầy chỉ dựng lên là cái mái tre lá để mở mà cái tu để mà truyền đạo lại thôi. Thì lúc đó đó là có một cặp hồng hạc là từ ở phương xa nó bay về đây, mà mỗi lần khi mà thầy cũng là tụng niệm á, là hai con chim á là nó đi về, rồi kéo theo đó là một cái chim ở cái khu mà ở Cù Lao Viên có khu láng Việt á, chim mới về để ở rất đông. Do đó mà người dân địa phương á, người ta gọi là khi mà thầy lập cái chùa đó thì lúc đó là thầy đặt cái tên là chùa Phước Thành. Nhưng mà dân á, thì người ta không có gọi là chùa Phước Thành, mà người ta thấy bị mỗi lần thầy á, là đọc á, là chim hồng hạc, rồi chim về rất đông, người ta là chùa chim. Nhưng mà cái trùng cớ là cái sau khi thầy Bửu Đức là viên tịch, rồi cái thầy trụ trì đời thứ hai đó có cái tên tục ở ngoài là tên là chim. Do đó mà người dân ở địa phương sau khi mà thầy mà thứ hai rồi làm trụ trì cái chùa đó không có tên là chim, do đó người dân ở địa phương người ta gọi là chùa ông giáo chim, nhưng gọi là chùa ông đạo chim. Là chùa ông là giáo chim. Thành ra do đó mà hai cái này nó phát có một cái trùng hợp. Cái bên kia là chim hồng hạc, còn cái một cái nữa là chim, đó là chim mà của cái ông thầy trụ trì là đời thứ hai. Đó là như vậy. Thật sự khi mà con nghe kể về câu chuyện này á, đầu tiên là con cảm giác là nó có một cái lịch sử rất là lâu đời rồi. Tại vì nếu mà hồng hạc bay về đây thì chắc chắn ngày xưa ở đây cũng là hoang vu và hoang sơ, chứ nó không phải là như bây giờ mà đã có đường xá cầu như thế này, đúng không ông chú Năm? Đúng. Ở đây mà khi xưa đó là cái vùng đất này đó là cái đất còn hoang vu. Nhưng mà đầu tiên hết trơn mà khai phá cái vùng đất này đó có một cái sự tích nữa, đó là của ông bà Nguyễn Văn Núi và Lê Thị Nhạc về mới khai phá nguyên cái vùng đất này đây. Cù Lao Viên là của ông Núi và bà Nhạc, có cái gốc là từ ở miền Trung. Mà cái ông Núi đó, bà Nhạc khi mà vô đây đó, trước hết là khai phá cái vùng ở bên Mỹ Luông. Nơi đó ổng có làm một cái miếu cúng. Nhưng mà ngày nay là do cái phát triển hình thành rồi trùng tu á, nó hình thành đó lên đó là cái tiền thân của cái đình Mỹ Luông ngày nay. Rất là hay. Là đình Mỹ Luông cũng là cái chỗ cái vùng đất của ông Núi và Nhạc là khai phá, và sau khi ông sang Cù Lao Viên này là ông khai phá cái vùng đất Cù Lao Viên này. Như vậy thì thật sự khi mà nghe được cái chú Năm kể chuyện á, thì con cảm giác được là ngôi chùa này đầu tiên á, thì được anh Thuận chia sẻ về lối kiến trúc thì con cũng cảm thấy là nó đặc biệt nè. Cái thứ hai là về cái lịch sử lâu đời, và cái thứ ba là cái cuối cùng á, là cái sự tích rất là hoành tráng. Tại vì nói về nơi đây á, cũng giống như là một cái thánh địa của Phật giáo của Việt Nam vậy đó. Tại vì hồng hạc bay về nè. Thêm cái nữa là ngày xưa con nghe là ông Đậu Nằm đã từng đến đây quy y cũng như là xuất gia tại nơi đây, đúng không ạ? Ông thầy ông Đậu Nằm đó là đệ tử của ông thầy Bửu Đức. Vậy ha. Ông ở khi lúc mà ông mới tu á, khi mà bắt đầu xuất gia để mà ông đi tu á, là ở tại nơi đây. Rồi ở đây chúng ta sẽ thấy là đây là cái bằng chứng nhận là ngôi chùa Phước Thành là Việt Nam linh thiêng cổ tự, có nghĩa là một trong những cái điểm đến tâm linh và du lịch nổi tiếng được xác nhận của UNESCO. Và bên đây chúng ta sẽ coi là cái xác lập kỷ lục thứ hai, đó là xác lập kỷ lục chùa có quần thể tượng Phật
A Di Đà và 48 Bồ Tát Thánh chúng lớn nhất. Để chúng ta thấy là trong cái khuôn viên này có rất là nhiều tượng Phật Bồ Tát rất là to. Và bên kia là chúng ta sẽ xem cái thứ ba nhé. Ở đây là cái chứng nhận của Hội Di sản Văn hóa Việt Nam về cái việc bảo tồn và phát huy cái giá trị di sản văn hóa tâm linh chùa Việt của chùa Phước Thành ở xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi vào chính điện nhé. Và bây giờ là chính điện của ngôi chùa. Thì thật sự đến với rất là nhiều ngôi chùa tại Việt Nam, và cái chính điện thì cũng như những cái lối kiến trúc của ngôi chùa, thì đối với Quang đây là cái chính điện Quang cho là đẹp nhất từ trước đến nay mà Quang đi. Lý do tại sao thì tất cả các tượng Phật á, đều trang trí giống như là giả đồng á, nhìn rất là sang trọng luôn. Đặc biệt là phía trên là thờ Thích Ca Mâu Ni cầm một cái tòa sen. Thì nếu mọi người biết về cái tích của Phật Thích Ca thì biết cầm cái đó sen đó là như thế nào ha. Chúng ta đi vào đây. Khi mà bước tới đây thì chúng ta thấy là giống như bao quát lại á, là một cái phòng cung để cho tăng đi cái sự ấm áp, nhẹ nhàng và thanh tịnh khi bước vào ngôi chùa gọi là chùa Chim tại Cù Lao Diên. Phía sau mọi người kìa, mọi người quay lại phía sau xem, tượng mẹ Quan Âm rất là đẹp luôn. Đây, tượng mẹ Quan Âm rất là đẹp. Cũng như là khi mà đến đây, trong lòng thì Quang không nghĩ là đến một ngôi chùa tại khu vực miền Tây đẹp như thế. Bây giờ thì cũng đã quá trưa, thì hôm nay có một cái trục trặc là khu vực này không cho bay máy bay, cho nên là Quang không quay được toàn cảnh của khu vực của ngôi chùa Chim tại Cù Lao Diên. Chính vì vậy thì cũng là một cái hối tiếc của Quang, tại vì thật sự khá là buồn. Tuy nhiên thì cảm xúc mà Quang đến đây trải nghiệm cũng như chia sẻ cho mọi người biết á, thì đó là những điều mà không thể nào Quang quên được. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video kỳ sau. Nhớ đăng ký, nhấn thêm chuông để cập nhật những video của ngày hôm nay mà khi bước chân Quang đến khu vực Cù Lao Diên này nhé. Bye bye mọi người.